từ chiều, lại bắt đầu trở rét. Gió, mưa, não nùng, đường vắng ngắt, chưa đến 8 giờ mà đường đã vắng ngắt. Thỉnh thoảng, những chiếc xe cao su kín mít như bưng, lép nhép chạy về oải tia ra hai bên cánh gà hai dòng khói thuốc lá. Lại thỉnh thoảng một người đi lén dưới mái hiên, run rẩy vội vàng. Thật là cả một đụn vải chỉ hở có cái mặt, trên đầu một cái mũ tủm ham xuống đến mi, quanh cổ, một cuộn khăn len dày cộm. Rồi áo quần, giày, bít tất, găng tay, có bao nhiêu thứ để chống nhau với rét, đều quyện cả vào người xô xù. Mưa như dây bột, như trăng lưới, phố xá lờ mờ trắng ra, xung quanh ngọn lửa điện đẫm lệ dây nước loáng sáng thành một quầng vàng tròn. Đường bỏng nhoáng như mặt hồ lặng sóng, chiếu lộn những vệt ánh đèn dài. Gió giật từng hồi, lá vàng chốt xuống mặt đường lăn theo nhau rào rào, hơi lạnh thấm buốt đến tận xương, cây và cột đèn rú lên nhưng một giọng hát ảo não xen lẫn vào tiếng gió. Hội chùa thầy anh em ơi còn đương lúc đua chen, hễ nhanh chân thì tới, chứ ươn hèn thì ý xa. Dưới mái hàng nước đầu ngã ba, một anh sầm đương lắc lư, nghêu cổ lên mà hát. Anh ngồi trên manh chiếu, trước cây song sắt tây thùng, một đùi gách lên mặt đàn. Tay nắm cần, tay bật dây, anh uốn cung đàn trầm bổng theo tiếng hát khàn khàn. Cây mũ giả, trơn từ đỉnh đến rìa mềm oặt theo khuôn đầu, che cho anh khỏi lạnh gáy. Nhưng cái áo tây vàng rộng thùng thình không giữ nổi hơi rét cắt ra. Mặt anh xám lại, hết bài sẩm trợ, anh quay ra cải lương, anh ngâm, hai năm y y mới rõ la à mười y, hễ mà hai sáu ú, ú, tôi y thời mười y hai ai. Mà chứ tôi cảm tạ các à ngài, điệu hành vân bắt đầu, anh ngửa đầu, rúng gân mặt, há mồm ra mà hát. Tiếng đàn từng tưng hòa theo lúc khoan, lúc nhặt. Nào các ông các bà cho nhà cháu kiếm bữa. Anh nhăn răng ra cười, nhưng mà, gió vẫn giật từng hồi. Lá vàng chốt xuống mặt đường lăn theo nhau rào rào, hò lạnh thấm buốt đến tận xương. Cây và cột đèn rú lên, mưa vẫn như dây bột, như trăng lưới. Phố xá lờ mờ, trắng ra, xung quanh ngọn lửa điện đẫm lệ, dây nước loáng sáng thành một quầng vàng tròn. Đường bóng nhoáng như mặt hồ lặng sóng chiếu lộn những vệt ánh đèn dài đường vẫn vắng mắt thỉnh thoảng những chiếc xe cao su kín mít như bưng lép nhép chạy uể oải tia ra hai bên cánh gà hai dòng khói thuốc lá lại thỉnh thoảng một người đi lén dưới mái hiên run dày vội vàng thế mà anh sẩm vẫn hát anh kể sa mạc mà chứ anh khóa ơi em tiễn chân anh xuống tận bến tàu hai tay xém sách cái khăn dầu em lấy đưa anh và đến ma đơ lông là bã ia phố dề Thao anh vẫn không một tiếng vang động, một xu cũng chẳng có, một trinh to cũng chẳng có, một trinh con cũng chẳng có. Anh càng hết sức để hát, để đàn và để không ai nghe. Bởi vì, đường càng vắng mắt, thỉnh thoảng những chiếc xe cao su kín mít như bưng, lép nhép chạy uể oải, lại thỉnh thoảng một người đi lén dưới mái hiên, run rẩy, vội vàng. Bởi vì, mưa càng như dây bột, như trăng lưới, phố xá lờ mờ trắng xóa. Xung quanh ngọn lửa điện đẫm lệ, dây nước loáng sáng thành một quầng vàng tròn. Đường bóng loáng như mặt hồ lặng sóng, chiếu lộn những vệt ánh đèn dài. Bởi vì, gió vẫn giật từng hồi, lá vàng chốt xuống mặt đường lăn theo nhau rào rào, hơi lạnh thấu buốt đến xương. Cây và cột đèn rú lên, nhưng anh sầm có trông thấy đâu cảnh ấy, anh lại nói, "Các ông các bà bớt chút ít cho cháu kiếm bữa gạo." Ông nào, bà nào, quanh anh nào có ai? xong anh vẫn cứ hát hát một mình anh anh cùng em có rời có rời xui khiến cho chúng ta dịp này rồi lại kể chuyện sài gòn anh tiếc cho cô mình mơn mởn đương tơ buồn không lạnh ngắt đương chờ đợi ai và thỉnh thoảng lại dục các ông các bà thương kẻ khó các ông các bà ơi anh tưởng đông người đứng nghe lắm chứ biết đâu xung quanh anh gió giật từng hồi lá vàng chốt xuống mặt đường lăn theo nhau rào rào mưa như dây bột như trăng lưới, đường bóng nhoáng như mặt hồ lặng sóng, chiếu lộn những vệt ánh đèn dài. Đường vắng ngắt, thỉnh thoảng những chiếc xe cao su kín mít như bưng, lép nhép chạy uể oải. Lại thỉnh thoảng, một người đi lén dưới mái hiên, run rẩy, vội vàng. Anh cứ hát, hết sức hát, gò ngực mà hát, há miệng to mà hát, hát như con cuốc kêu thương, ông răng lên cao, ông răng xuống thấp, ông răng lẩn bóng chuối, chứ ông răng lại ia mờ. Và khi đã đến hết tất cả các bài anh thuộc, anh ngồi im lặng để chờ và để nghe. Sau hết, sờ tay vào lòng thau không để vết, rồi anh run cầm cập, xếp thau, ôm đành cuốn chiếu, cầm gậy, đứng dậy, thong thả lần lối đi. Gió, mưa, não nùng, 1936, chân thành cảm ơn mọi người đã dành thời gian lắng nghe chuyện đọc trên kênh youtube của chúng tôi. Sự quan tâm và phản hồi tích cực từ các bạn là động lực lớn hy vọng qua câu chuyện chúng tôi đã mang lại những phút giây thư giãn và suy nghĩ sâu sắc mọi ý kiến đóng góp giúp chúng tôi ngày càng hoàn thiện hãy tiếp tục ủng hộ chúng tôi bằng cách đăng ký kênh chia sẻ và để lại những bình luận ý kiến của bạn chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những câu chuyện thú vị và ý nghĩa hơn nữa